Siro có biết gỡ ra không? À, cũng rành phết ý, không phải chuyện đùa. Lai Phú Quốc hả bác? Không phải Trung Quốc gì. Phú Quốc là trên lưng nó có kiếm. Ego bị phán là Lai Phú Quốc đấy nha, Ego nha. Con này là lông ở trên lưng nó hơi dài một tí, nó đang thay lông, lớp lông trong nó chưa mọc lên. Cho nên là nhìn lông nó hơi xoăn, chứ còn Phú Quốc của nó khác, nó xoáy ngược lông, nó xoáy dựng lên. Không, nếu nó đã có xoáy nó đều như thế hết. Phú Quốc giờ ở miền Bắc mình nuôi nhiều lắm, Hà Nội nuôi nhiều. Ừ, Ego đẹp trai. Đến hôm nay là thấy Ego to hơn hẳn Siro rồi, gấp rưỡi rồi. Siro. Ego nhìn anh hùng kìa. Siro, phân tâm quá. Ego ở đây. Được rồi, sạch rồi đấy. Nào, nhìn anh hùng. Ừ, nhìn anh hùng. Siro.